3 giờ sáng, một vệt sáng lao ngang bầu trời, rồi mặt biển rung lên như bị xé làm đôi, không còi báo động, không cảnh báo, chỉ có ánh lửa rực sáng giữa đêm đen và âm thanh của thép chạm vào thép vang vọng khắp vùng biển. Ở nơi ấy, chiến tranh không đến bằng lời nói, mà bằng hành động. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng bước vào một kịch bản giả định đầy nghẹt thở, nơi Việt Nam và Philippines sát cánh giữa sóng lớn, chống lại hạm đội khổng lồ của Trung Quốc giữa Biển Đông. Mỗi quyết định đều là sinh tử, mỗi phút trôi qua đều có thể thay đổi cục diện cả khu vực. Nếu bạn là người yêu thích quân sự, hãy bấm like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ trận chiến nào. Còn bây giờ, hãy ngồi thật yên, vì câu chuyện hôm nay sẽ khiến bạn phải run lên bần bật. 2 giờ 45 phút sáng, Biển Đông. Bầu trời phủ màu xanh đen của đêm muộn, mặt nước phẳng như gương, chỉ có ánh trăng bạc lấp loáng trên từng con sóng nhỏ, gió thổi nhẹ, mặn mặn hơi muối. Cả khu vực yên ắng đến lạ, chỉ nghe tiếng máy tàu kêu đều đều, hòa với âm thanh lạch cạch của anten radar đang xoay. Trên bung tàu hộ vệ HQ-15 Trần Khánh Dư, thủy thủ trực ca tựa lưng vào lan can, mắt nhìn ra khoảng không phía trước. Anh lặng yên, chỉ thấy dải sáng mờ nơi chân trời phía đông. Không ai nói gì, nhưng ai cũng biết đây là giờ căng nhất trong ngày. Khi màn đêm chuẩn bị đổi màu, đó cũng là lúc mọi thứ dễ thay đổi nhất. Bất chợt, radar phát ra tiếng kêu khẽ khác thường. Một vệt sáng lạ vừa xuất hiện rồi tắt ngay. Trên bung, không ai để ý, nhưng trong phòng chỉ huy, các sĩ quan lập tức quay về màn hình. Tín hiệu nhiễu dạng sóng 7 GHz, lạ, yếu nhưng rõ ràng không thuộc hệ thống dân sự. Đại tá Phạm Hữu Tấn cúi nhìn bảng điều khiển, mắt nhíu lại. Ông ra lệnh nhỏ nhưng dứt khoát, giữ nguyên hướng, không tắt radar, ghi toàn bộ dữ liệu. Bên ngoài, sóng bắt đầu đổi màu, từng gợn nhỏ chuyển dần sang ánh xám, không khí dày hơn, ẩm hơn. Trong radio, tiếng gió hú khe khẽ xen tiếng sóng đập vào mạn tàu. Một thủy thủ khác nhau mắt, nhìn về hướng tây bắc, nơi ánh trăng bị che khuất bởi một khối mây đen đang kéo đến, rồi không ai nói thêm câu nào nữa. Một ánh chớp lóe lên, sáng trắng cả mặt biển. Một giây sau, tiếng nổ vang dội, nước bắn tung lên, tạo thành cột nước cao gần 20 mét. Mọi người lập tức cúi thấp người, bản năng chiến đấu bật dậy trong tích tắc. Cả con tàu rung lên, âm thanh kim loại va chạm vang vọng trong đêm, tiếng còi báo động vang khắp bung. Đèn đỏ chuyển trạng thái. Trên bầu trời, những tia sáng lập lòe như sao rơi, phản chiếu qua màn khói mờ đang lan rộng. Mùi dầu cháy và thuốc súng trộn trong gió, tan vào không khí nặng trĩu. Một sĩ quan trẻ hét lên trong bộ đàm, không rõ nguồn gốc đạn, khoảng cách chưa xác định, khả năng pháo tầm xa. Đại tá Tấn không đáp, chỉ nhìn đồng hồ, 2 giờ 48 phút. Ông biết, cú nổ này không phải ngẫu nhiên. Từ khoảnh khắc này, vùng nước vốn yên bình đã bước vào một chương mới. Radar vẫn kêu đều, ánh sáng trên màn hình nhấp nháy liên tục. Những đốm sáng nhỏ bắt đầu xuất hiện, di chuyển chậm ở rìa tầm quét. Sóng biển mạnh dần, va vào mạn tàu tạo tiếng rền như nhịp tim kim loại. Trong khoang, từng người siết chặt quai mũ, hít một hơi thật sâu, chờ lệnh. Trên mặt biển, ánh trăng đã biến mất, chỉ còn lại khói, gió và những đốm sáng yếu ớt phản chiếu trên đầu sóng. Không ai nói ra, nhưng tất cả đều hiểu. Một chương mới của biển đã bắt đầu, và không ai biết ranh giới giữa bình minh và bão tố nằm ở đâu. 3 giờ 22 phút sáng, bên trong phòng chỉ huy tàu HQ-15 Trần Khánh Dư, ánh đèn đỏ phản chiếu lên những khuôn mặt căng thẳng. Màn hình radar nhấp nháy liên tục, từng vòng quét xanh chuyển động chậm nhưng rõ. Một chấm sáng lớn xuất hiện ở rìa tầm quét, di chuyển hướng về tây nam, tốc độ khoảng 32 hải lý một giờ. Sĩ quan radar báo nhanh, giọng đều nhưng có chút khàn vì hồi hộp. Khoảng cách 73 hải lý, mục tiêu không phát mã nhận dạng, kích thước phản xạ tương đương tàu khu trục cỡ lớn. Đại tá Phạm Hữu Tấn đứng yên trước màn hình trung tâm, mắt không rời chấm sáng ấy. Ông không vội ra lệnh, chỉ một cái gật nhẹ. Ông bảo, xác minh qua tần số quân sự 20233, nếu không có phản hồi, lưu dữ liệu và chuyển sang kênh dự phòng. 1 phút sau, tín hiệu trả về trống rỗng, không có phản hồi nào. Toàn bộ khoang chỉ còn tiếng máy quạt kêu đều, không ai nói gì, nhưng tất cả đều hiểu chuyện gì đang đến gần. Từ màn hình bên phải, sĩ quan liên lạc báo tiếp, Philippines vừa xác nhận phát hiện cùng tín hiệu ở hướng đông bắc, đổ lệch 3 độ. Tín hiệu trùng khớp, mã radar quân sự nội địa Trung Quốc. Đại tá Tấn hơi cúi xuống bản đồ điện tử, các đường biên giới vùng đặc quyền kinh tế hiện rõ. Tàu đó đang tiến sâu thêm 4 hải lý vào vùng biển Việt Nam. Ông nói chậm rãi, thông báo cho toàn đội. Tình huống cấp 2, không bắn trước nhưng không lùi. Lệnh truyền đi qua bộ đàm. Trên bung, đèn báo động đổi màu vàng nhạt. Các thủy thủ mặc áo giáp, đội mũ bảo hộ, di chuyển đến vị trí chiến đấu. Không có tiếng ồn, chỉ có tiếng bước chân gấp gáp nhưng có kỷ luật. Trong phòng chỉ huy, một sĩ quan trẻ lên tiếng, giọng nhỏ nhưng rõ, nếu họ tiếp tục tiến, khả năng họ đang thử phản ứng của ta. Đại tá Tấn khẽ gật, mắt vẫn nhìn về màn hình radar. Ông đáp, giọng bình thản, họ thử, nhưng ta sẽ không để vượt quá giới hạn, cứ giữ nhịp, đừng cho họ thấy ta mất bình tĩnh. Bên ngoài, gió nổi mạnh dần, biển bắt đầu gợn sóng, tiếng nước vỗ vào mạn tàu hòa cùng âm thanh kim loại va nhau. Một nhân viên kỹ thuật báo thêm, tín hiệu mới xuất hiện,
3 UAV tầm cao hướng Đông Nam, tần số điều khiển 9,5 GHz, dạng mã nội địa. Philippines gửi thông tin phối hợp. Hai bên chính thức kích hoạt liên kết tác chiến ASEAN Link 2. Đường dữ liệu mã hóa truyền qua vệ tinh. Chỉ mất 18 giây, toàn bộ hình ảnh radar của Việt Nam và Philippines hiển thị chung trên cùng bản đồ. Những đường sáng giao nhau như mạng nhện phủ kín Biển Đông. Đại tá Tấn nhìn bản đồ, khẽ nói, vậy là họ không đi tuần, đây là đội hình dẫn đầu. Chuẩn bị đối phó cụm tấn công phối hợp. Ông quay sang sĩ quan điện tử. Bật chế độ giám sát mở rộng. Lọc nhiễu tầng thấp. Ghi toàn bộ chuyển động mục tiêu trong phạm vi 100 hải lý. Mệnh lệnh phát ra ngắn gọn, rõ từng từ. Không ai hỏi lại, tất cả chỉ thực hiện. Trên radar, mục tiêu di chuyển chậm lại, rồi đổi hướng về phía tây nam. Khoảng cách giảm xuống 68 hải lý. Một khoảng cách không còn an toàn. Đại tá Tấn nhìn đồng hồ, 2 kim phút trôi chậm. Ông biết, chỉ cần đối phương bật radar khóa mục tiêu, mọi thứ sẽ khác. Giữ nguyên hướng, sẵn sàng chuyển sang cấp 1 nếu có lệnh. Và nhớ kỹ, ông nói, giọng trầm xuống. Chúng ta không lùi, nhưng cũng không để họ nghĩ rằng ta khiêu khích. Ngoài kia, mặt biển vẫn tối sẫm. Từng đợt sóng đánh vào màn tàu như lời cảnh báo. Trong lòng mọi người, ai cũng hiểu, từ giờ phút này, chỉ cần một sai nhịp nhỏ, Biển Đông có thể bùng nổ bất cứ lúc nào. Bầu trời và mặt biển vẫn chưa có gì rõ ràng, nhưng trên màn hình điện tử trong phòng chỉ huy, mọi thứ đang chuyển động như một bản đồ sống. Các vòng quét radar nhấp nháy, những đường màu xanh lá và xanh dương giao nhau, tạo thành một mạng thông tin dày đặc. Đây không còn là trận đấu bằng thép đơn thuần nữa, mà là cuộc tranh chấp về tín hiệu, tần số và sự kiểm soát thông tin. Từ bung tàu, nhân viên radar báo cáo liên tục, tiếng thông báo đều đều vang lên, rõ ràng như một bản nhạc lạnh. Nguồn phát nhiễu ở tần số 8, 7 GHz gia tăng, độ phủ nhiễu mở rộng 12 hải lý theo hướng đông bắc. Thông tin được ghi ngay vào hệ thống. Đại tá Tấn ngồi quan sát, mắt lướt qua đồ thị phổ tần số. Ông hiểu rằng đây là bước đầu của chiến tranh điện tử, làm mù, làm nghẽn, tách thông tin đối phương khỏi thực tế. Việt Nam bật hệ thống gây nhiễu VRE, bộ phát chủ động tỏa mây nhiễu theo góc quét đã định. Hệ thống đồng thời kích hoạt chế độ lọc tín hiệu, tách nhiễu nhân tạo khỏi phản xạ thật. Trên màn hình, những vệt nhiễu trắng bắt đầu lan ra, tạo thành một màn che điện tử giữa hai bên. Tiếng ping của radar thay đổi nhịp, đôi lúc kéo dài, đôi lúc ngắt quãng. Tất cả như một dàn nhạc kỹ thuật đang biểu diễn. Không lâu sau, tàu Quang Trung phóng một loạt mồi bẫy điện tử loại mới. Mồi bẫy này phát ra các sóng giả lập, mô phỏng chữ ký radar của các hệ thống mục tiêu có kích thước nhỏ đến trung bình. Những tín hiệu giả lập này xuất hiện trên màn hình như các chấm sáng di chuyển, khiến hệ thống chỉ huy đối phương phải phân tâm. Một nhân viên kỹ thuật miêu tả, mồi bẫy đã tạo ra 3 lớp nhiễu, góc quét 45 độ, tốc độ thay đổi linh hoạt. Tiếng phát lệnh được truyền đi, từng bước thực hiện chính xác, không một sai sót. Philippines không đứng nhìn. Họ kích hoạt hệ thống phòng thủ tầm gần, đồng bộ dữ liệu với Việt Nam qua kênh ASEAN Link. Hình ảnh camera quang phổ, tín hiệu IR và dữ liệu sonar được chia sẻ trong thời gian thực. Thông tin này giúp lọc bớt tín hiệu giả, cho phép xác định mục tiêu thật trong ma trận nhiễu. Việc đồng bộ như vậy khiến đối phương khó dùng nhiễu đơn phương hiệu quả. Trung Quốc đáp trả bằng cách tăng công suất phát sóng cao tần, cố gắng dùng phá sóng cường độ lớn để làm nhiễu vệ tinh liên lạc. Trên màn hình, một vùng đen nhỏ xuất hiện, nơi đường truyền dữ liệu bị nghẽn tạm thời. Các kỹ sư nhanh chóng chuyển sang kênh dự phòng và kích hoạt mã hóa lại. Tiếng gõ phím, tiếng thông báo lỗi và tiếng thở đều của những con người trong phòng chỉ huy hòa, cùng âm thanh sóng vô tuyến, tạo nên một không gian vừa kỹ thuật vừa căng thẳng. Dữ liệu ghi nhận UAV của đối phương bị mất tín hiệu theo chu kỳ. Một phần do mồi bẫy, một phần do nhiễu chủ động. Trên bung, thủy thủ nhìn lên bầu trời, thấy một chấm sáng rơi dần rồi biến mất sau một tiếng nổ nhỏ trên mặt nước. Không ai vui mừng tiếng reo. Họ biết rằng cuộc chiến điện tử mới chỉ bắt đầu. Cuối cùng, Đại tá Tấn nhìn sâu vào màn hình, tạm kết luận. Họ đang thử nghiệm khả năng phối hợp. Ta trả giá bằng dữ liệu, nhưng không để choáng. Giữ vùng quét rộng hơn và chuẩn bị chuyển sang chế độ phản công nếu cần. Lệnh được truyền đi ngắn gọn, rõ ràng. Trong khoang, mỗi người làm nhiệm vụ của mình như một mắt xích. Sóng nhiễu còn vờn trên không trung, nhưng trên bản đồ điện tử, các chấm sáng thật vẫn được phân loại. Trận đấu về tần số vẫn đang diễn ra, và ai kiểm soát được tần số, người đó sẽ chiếm ưu thế đầu tiên trên mặt biển. 5 giờ 25. Mặt trời vẫn chưa ló dạng, chỉ có một dải sáng nhạt đang len qua tầng mây dày. Không khí trên biển nặng trĩu hơi muối, yên lặng đến mức nghe rõ tiếng sóng vỗ vào màn tàu. Đột ngột, màn hình radar đổi màu. Một vệt sáng mới xuất hiện, lớn và rõ hơn hẳn những tín hiệu thông thường. Sĩ quan radar báo nhanh, giọng khô khốc. Hai mục tiêu đang bay ở độ cao 7.000 m, hướng đông bắc, tốc độ 240 hải lý một giờ. Đại tá Tấn tiến lại gần, mắt dán vào màn hình. Ông chỉ nói ngắn gọn, xác định loại. 3 giây sau, câu trả lời vang lên. KZ-600, máy bay cảnh báo sớm Trung Quốc. Phía sau là 3 UAV cảm tử CH-6, tầm bay 4.500 m. Không khí trong phòng chỉ huy trùng xuống. Một sĩ quan khác lập tức kích hoạt hệ thống phòng không tầng trung. Lệnh phát ra gọn. Spider sẵn sàng.
góc bắn 32. Giữ chế độ khóa tự động. Trên bung, 2 ống phóng tên lửa mở nắp. Hơi nóng tỏa ra mờ mịt trong sương sớm. Toàn bộ thủy thủ ngẩng đầu nhìn lên trời. Từ xa, tiếng động cơ phản lực rít lên từng nhịp, nặng nề như hơi thở của thép. Phía Philippines, tàu hộ vệ Yozerizan cũng chuyển hướng, sườn tàu nghiêng nhẹ. Một loạt pháo 76mm khai hỏa cảnh cáo. Ánh sáng đạn rực lên, vạch những đường sáng cam giữa không trung, tan vào mây rồi nổ ở tầm cao. Cú nổ đó chính thức phá vỡ sự yên lặng bao trùm bấy lâu. Đáp lại, UAV địch hạ độ cao, bật cảm biến hồng ngoại, phát sóng trinh sát. Radar Việt Nam lập tức khóa mục tiêu. 2 tên lửa phòng không Spider rời bệ, lao đi với tốc độ gần 1000 m mỗi giây. Trong giây lát, cả bầu trời sáng rực. Một quả tên lửa chạm mục tiêu, tiếng nổ vang lên chói tai. Một đốm sáng bốc cháy, rồi rơi xuống biển, để lại vệt khói dài như sợi chỉ bạc. Nhưng không ai ăn mừng. Đại tá Tấn ra hiệu giữ yên đội hình. Ông biết, cú bắn vừa rồi chỉ là phản ứng tự vệ, không phải chiến thắng. Còn ít nhất 2 UAV khác vẫn đang quét sóng, ghi hình toàn bộ khu vực. Cùng lúc đó, các máy bay KJ-600 bắt đầu phát tín hiệu phá nhiễu tần số cao, cố làm mù radar tàu chiến. Hệ thống phòng thủ Việt Nam phản ứng bằng cách chuyển sang chế độ lọc tầng sâu, tín hiệu radar đổi màu, vạch quét nhanh hơn, tạo thành một mảng sáng dày đặc trên màn hình. Dưới lớp sóng điện tử ấy, từng đơn vị vẫn giữ nhịp bình tĩnh. Phía đông, pháo hạm của Philippines bắn thêm loạt đạn thứ hai, tạo hàng rào lửa ngăn UAV tiếp cận. Các quả đạn nổ chụp xuống, âm thanh vang vọng khắp mặt biển, xen lẫn tiếng sóng và tiếng còi báo động. Mùi khói thuốc súng lan khắp bung, hòa với hơi dầu và muối. Trên tàu Trần Khánh Dư, một thủy thủ trẻ siết chặt tay lái, mắt không rời đường chân trời. Anh nói nhỏ, giọng run nhưng dứt khoát: "Không ai muốn nổ súng trước, nhưng họ đang ép ta phải chọn." Đại tá Tấn nghe thấy, nhưng ông không đáp. Ánh nhìn ông vẫn hướng lên bầu trời, nơi những vệt sáng còn lấp lánh. Ông hiểu rõ, trong những phút đầu tiên của cuộc đối đầu, kẻ giữ được bình tĩnh sẽ là người có lợi thế. Tiếng radar tiếp tục kêu đều, xen lẫn âm thanh kim loại rung khẽ khi tàu lướt sóng. Xa xa, một cơn gió mạnh kéo qua, cuốn theo mùi khói còn vương. Mặt biển dậy lên những gợn sóng dài, phản chiếu ánh sáng đỏ của bình minh sắp tới. Một buổi sáng mới đang đến, nhưng trên biển, nó không mang theo sự bình yên, mà là nhịp thở của một cuộc chiến đang dần hình thành. 6 giờ 12 phút, không khí căng như dây đàn. Trên màn hình, những đường vệt trắng bỗng dồn lại ở một điểm. Từ phía bắc, 2 bóng xám lớn hiện rõ, di chuyển với tốc độ cao. Sĩ quan báo cáo một cách xúc tích: 2 khu trục Type 52D, khoảng cách 42 hải lý, chuẩn bị phóng. Lệnh được ra nhanh, dứt khoát. Trên bung tàu, cơ cấu vận hành chạy như máy. Các nắp bệ phóng bật mở, ống phóng nhấp nhô trong sương sớm. Tiếng kim loại chạm khớp, tiếng dây thép kéo căng vang lên. Mọi thao tác diễn ra theo một trình tự đã được luyện tập hàng trăm lần, nhưng lần này nhịp tim của những người trên tàu vẫn không thể bình thường. Trong khoảnh khắc, bầu trời bên kia vỡ tan. 4 quả tên lửa hành trình rời bệ, lao vút về phía đội hình liên minh. Đường bay thấp, sát mặt, nước như những vệt khói bạc kéo dài. Tất cả diễn ra trong vài giây, nhưng cảm giác như thời gian bị kéo dài ra hàng trăm lần. Độ ồn tăng vọt, tiếng nổ siêu nhỏ khi động cơ tên lửa cắt qua không trung, rồi xa hơn là tiếng gió rít dài. Hệ thống phòng thủ phản ứng ngay, lưới phòng không được kích hoạt, mồi nhiệt và mồi điện tử bung lên như những bông hoa kim loại. Tiếng còi báo động chát vang, đèn đỏ nhấp nháy trên bung. Một loạt mồi bẫy điện tử làm rối hướng dẫn của tên lửa địch. Trên màn hình, một quả tên lửa lệch hướng, nổ chéo ngoài khơi, tạo ra một cột nước và tia lửa bạc, nhưng không phải tất cả đều bị đánh trệch. Một quả vọt qua rào mồi, lao thẳng về phía tàu hộ vệ. Khoảnh khắc đó, mọi thao tác tập trung vào một điểm duy nhất. Pháo tử, động khai hỏa. Đạn vút lên, bắn rào lửa trước khi tên lửa tiếp cận. Tiếng kim loại va nhau, tiếng đạn rít, rồi một tiếng nổ lớn như phá vỡ mặt nước. Màn sương khói bốc lên, chắn tầm nhìn trong vài giây. Philippines bắn trả bằng pháo hàm và phóng UAV cảnh giới. Một quả tên lửa Exocet của phía liên minh được phóng đón bắn, đường bay chéo nhau. Tiếng nổ tiếp nối tiếng nổ. Ánh sáng đỏ lóe lên, phản chiếu trên mặt sóng. Trên tàu, các cảm biến ghi lại áp lực, rung lắc lan qua sàn kim loại như một nhịp trống mạnh. Đại tá Tấn đứng trước màn hình. Giọng ông ngắn gọn nhưng sắc như thép: "Giữ đội hình, ưu tiên bảo vệ tàu chỉ huy và lực lượng ngầm, tất cả bộ phận phản công theo mã Bravo." Lệnh truyền đi, từng đơn vị lập tức điều chỉnh tốc độ, khoảng cách, góc bắn được cập nhật từng phút, từng giây. Âm thanh chiến đấu dồn dập nhưng có trình tự. Những tín hiệu cảnh báo xen lẫn tiếng thoại ngắn qua bộ đàm. Kỹ sư điện tử thông báo: 3 mục tiêu bị nhiễu, 1 mục tiêu bị khóa lại. Tốc độ gió 21 hải lý một giờ. Mọi câu nói ngắn, xúc tích, không thừa một từ. Trận đấu lúc này là sự kết hợp của phản xạ và quyết đoán. Những biện pháp phòng thủ giữ được nhiều phần đội hình, nhưng giá phải trả là năng lượng và thông tin. Một tàu hộ tống của đối phương hư hại phần bung, cột khói bốc lên cao. Những con sóng quanh vị trí nổ dâng lên, vạt nước trắng lan rộng theo vòng tròn. Khi làn khói tan dần, các radar quét lại, đội hình vẫn giữ được nguyên vẹn, nhưng ai cũng biết đây chỉ mới là bước đầu.
Âm thanh kim loại còn vang nhẹ, nhưng trong ánh mắt của những người trên bung có sự lạnh lùng kiên quyết. Một trận đấu lâu dài hơn vừa bắt đầu, và mọi bước đi từ giờ phải tính toán từng cm. 7 giờ 40 phút sáng, trời vừa hừng, ánh nắng đầu ngày chiếu loang trên mặt biển lấp lánh, nhưng trong lòng hạm đội, không khí vẫn đặc quánh như đêm. Sau đòn tấn công phủ đầu của Trung Quốc, Việt Nam và Philippines buộc phải thay đổi thế trận. Lúc này, tất cả không còn là những mệnh lệnh đơn lẻ nữa, mà là một hệ thống phối hợp nhịp nhàng giữa biển, không trung và dữ liệu điện tử. Tại trung tâm chỉ huy liên hợp trên tàu HQ-15 Trần Khánh Dư, Đại tá Phạm Hữu Tấn ngồi trước bảng điều khiển chính. Trên màn hình, bản đồ điện tử hiện lên những vòng tròn đồng tâm màu xanh, biểu thị vùng liên kết tác chiến ASEAN Link. Tín hiệu từ Philippines được truyền đến trong vòng chưa đầy 10 giây. Hai hệ thống radar quét song song, chia sẻ dữ liệu theo thời gian thực. Mỗi chấm sáng, mỗi tiếng nhiễu đều được đối chiếu tự động, không để lọt bất kỳ sai lệch nào. Philippines điều 2 UAV trinh sát Hermes 900 bay cao hơn 5.000 m, còn Việt Nam tung UAV tầm thấp Scan Eagle để bám theo mặt biển, dò tín hiệu sonar của tàu ngầm địch. Từng khung hình được truyền về trung tâm, ghép thành bản đồ động với độ trễ chưa đến 1/4 giây. Trên nền nhạc gió và tiếng radar, giọng sĩ quan thông tin vang đều. Dữ liệu nhiệt lượng xác nhận có một tàu khu trục Type 56A đang giảm tốc độ, hướng di chuyển đông bắc, cách đội hình ta 28 hải lý. Đại tá Tấn lập tức phát lệnh báo cho kilo 636 Hà Nội, giữ độ sâu 100 m, không di chuyển cho đến khi có lệnh. Tất cả thiết bị sonar chuyển sang chế độ thụ động. Lệnh chuyển đi, và ngay trong lòng biển sâu, con tàu thép khổng lồ âm thầm điều chỉnh góc lặn. Tất cả diễn ra trong yên lặng tuyệt đối. Trên mặt nước, các tàu chiến Việt Nam di chuyển thành đội hình chữ V, hai cánh mở ra giữ khoảng cách 3 hải lý, ở giữa là tàu Quang Trung mang hệ thống radar tần số cao. Philippines giữ vị trí hỗ trợ ở phía sau, tạo lớp phòng thủ thứ hai bằng pháo tầm trung. Hệ thống ASEAN Link lúc này không chỉ là một đường truyền dữ liệu, mà trở thành sợi dây thần kinh của cả liên minh. Mọi chuyển động, từ hướng gió, dòng chảy cho đến tín hiệu từ vệ tinh đều được cập nhật liên tục. Bầu trời phía đông dần sáng hơn, nhưng tầng không vẫn dày đặc các tín hiệu. Một UAV của Trung Quốc xuất hiện ở độ cao 4.000 m, phát tín hiệu nhiễu mạnh vào tần số điều khiển. Trong tích tắc, các kỹ sư Việt Nam đổi kênh liên kết, dùng tần số dự phòng 12 GHz để bảo vệ đường truyền. Một kỹ thuật viên trẻ nheo mắt nhìn màn hình, nói khẽ: nhiễu đã giảm, tín hiệu sạch, dữ liệu đồng bộ trở lại. Ngay sau đó, Philippines báo phát hiện tín hiệu lạ từ hướng Tây Nam, khả năng là tàu ngầm địch đang di chuyển song song với đội hình liên minh. Đại tá Tấn quyết định triển khai phương án phản ứng 3 lớp. Lớp 1, UAV Việt Nam quét từ trên không, phát hiện vị trí sonar địch. Lớp 2, tàu Philippines thả pháo âm dưới nước để khuếch đại phản hồi. Lớp 3, tàu Kilo của Việt Nam điều chỉnh vị trí, chuẩn bị cho tình huống đối đầu trực tiếp. Tất cả thao tác này diễn ra trong vòng chưa đầy 10 phút. Không có tiếng súng, không có khói, chỉ có âm thanh radar đều đặn và tiếng gió thổi qua anten. Nhưng ai cũng biết, phía sau những con số trên màn hình là cả một trận đấu trí giữa con người và công nghệ. Đến 7 giờ 50 phút, hệ thống ASEAN Link báo hoàn thành đồng bộ lần thứ 3. Dữ liệu của hai quốc gia hiển thị liền mạch, giống như được điều khiển bởi một bộ não duy nhất. Đại tá Tấn khẽ nói: tốt, từ giờ ta không còn là hai lực lượng nữa, đây là một chiến tuyến thống nhất. Trên màn hình trung tâm, dải sóng radar lan rộng ra khắp vùng biển. Những chấm sáng di chuyển nhịp nhàng, phản chiếu ánh bình minh ngoài cửa sổ. Cuộc phản công của liên minh đã bắt đầu, không bằng tiếng nổ, mà bằng sự phối hợp chính xác đến từng giây. Và trong thế giới của chiến tranh hiện đại, đó chính là vũ khí mạnh nhất mà con người có thể tạo ra. 8 giờ 22 phút. Bên trên mặt nước, sóng biển vẫn dập dềnh, ánh nắng đầu ngày phản chiếu trên từng gợn sóng. Nhưng sâu hơn 100 mét dưới mặt nước, nơi ánh sáng không còn chạm tới, cả một thế giới khác đang chuyển mình. Không có tiếng gió, không có tiếng động cơ, chỉ có âm thanh trầm thấp của sonar vang đều trong không gian đặc quánh như thép. Bên trong khoang tàu ngầm Kilo 636 Hà Nội, ánh đèn vàng nhạt hắt lên khuôn mặt những thủy thủ. Ai cũng yên lặng, chỉ nghe tiếng máy và tiếng nước chảy nhẹ quanh thân tàu. Mọi thứ diễn ra chậm, có nhịp, chính xác đến từng giây. Trên màn hình sonar, những vòng sóng xanh lan ra đều đặn. Một đốm sáng mờ xuất hiện ở góc phải màn hình, di chuyển rất chậm, giống như một cái bóng đang lượn dưới đáy biển. Trung tá chỉ huy nhìn kỹ, rồi nói nhỏ: mục tiêu cách 20 hải lý, di chuyển tốc độ thấp, có khả năng là tàu khu trục Type 56A. Chuẩn bị khóa mục tiêu. Mệnh lệnh phát ra không lớn, nhưng cả khoang như nén lại. Một kỹ sư sonar cúi sát màn hình, chỉnh tần số, giọng đều như hơi thở, tín hiệu âm phản hồi rõ, xác nhận mục tiêu hợp lệ. Cả con tàu nghiêng nhẹ, góc lái chỉnh xuống thêm 3 độ. Hệ thống vũ khí mở khóa an toàn. Hai quả ngư lôi UGST nằm yên trong ống phóng, đợi lệnh. Trong khoang, tiếng đếm ngược vang lên chậm rãi. 3, 2, 1. Âm thanh rít nhẹ vang lên khi ngư lôi rời ống phóng, lướt đi trong nước. Không có khói, không có tiếng nổ, chỉ là những vệt sáng xanh mờ di chuyển sâu trong lòng biển. Hai quả ngư lôi tách hướng, di chuyển theo đường cong được tính sẵn, các cảm biến dẫn đường hoạt động hết công suất.
bắt tín hiệu nhiệt và tiếng động cơ từ mục tiêu. Trên màn hình, hai vệt sáng tiến dần đến chấm đỏ. Mọi người nín thở, không ai nói một lời. Không khí đặc quánh, chỉ có nhịp sonar đều đều như tiếng tim đập. Rồi bất ngờ, màn hình lóe sáng, một tiếng nổ trầm vang lên, không chói tai mà nặng như cú va của kim loại khổng lồ. Áp lực lan đi, thân tàu rung nhẹ. Sóng xung kích quét qua khoang, ánh đèn nhấp nháy trong vài giây rồi ổn định lại. Sĩ quan sonar báo nhanh, mục tiêu trúng đạn. Phản xạ âm cho thấy thân tàu đối phương gãy phần đuôi, sóng nhiệt lan rộng 10 hải lý. Trong khoang, không ai reo. Mọi người chỉ nhìn nhau, ánh mắt lạnh, hiểu rằng trận đánh chưa kết thúc. Trung tá ra lệnh giữ độ sâu, không nổi lên, nhiễu âm chủ động 30 giây, rồi đổi vị trí. Ngay lập tức, hệ thống phát âm thanh giả, hàng chục tín hiệu sóng âm được thả ra, tạo cảm giác như có nhiều tàu ngầm khác đang di chuyển quanh khu vực. Cả vùng nước dưới đáy biển rung lên nhẹ. Những cơn sóng nhỏ lan ra như mảng nhện. Ở trên mặt nước, cột nước cao hàng chục mét bốc lên, khói đen từ tàu đối phương loang ra như mây chìm. Nhưng dưới sâu, tàu Kilo vẫn lặng lặng di chuyển. Từ trong khoang, các thủy thủ nhìn qua ống kính quang học, thấy những vệt sáng mờ lượn quanh thân tàu. Đó là ánh sáng phản chiếu của ngư lôi vừa rời ống phóng thứ hai, đang đi hoàn tất hành trình của nó. 1 phút sau, vụ nổ thứ hai xảy ra, lần này mạnh hơn, sâu hơn, âm thanh vang vọng qua nước như tiếng sấm, bị nén lại. Trên radar, tín hiệu mục tiêu biến mất hoàn toàn. Trung tá khẽ nói, giọng trầm xuống, xong rồi. Trong bóng tối, các thủy thủ vẫn yên lặng. Tiếng sonar trở lại đều đặn, như nhịp tim đang hồi phục sau một trận chiến. Giữa lòng đại dương mênh mông, chiếc tàu ngầm nặng nghìn tấn vẫn trượt đi nhẹ nhàng, để lại phía sau là khoảng không sâu thẳm, nơi ánh sáng và âm thanh vừa va vào nhau trong một khoảnh khắc dữ dội nhất của biển. 9 giờ sáng, mặt biển không còn yên. Những dải khói xám loang dài trên đường chân trời hòa với ánh nắng chói gắt thành một tấm màn mờ đục. Trên bung tàu Trần Khánh Dư, không khí đặc quánh mùi dầu và thuốc súng. Tất cả các hệ thống đều được kích hoạt ở mức cao nhất. Từ xa, tiếng động cơ phản lực vọng lại, nặng và khô như tiếng gió rít qua thép. Radar báo tín hiệu liên tục. 3 mục tiêu mới xuất hiện ở hướng đông bắc, độ cao 3.000m, tốc độ nhanh. Sĩ quan trực ca đọc to từng thông số, giọng căng thẳng. 3 UAV tấn công cảm tử, cùng 2 máy bay trinh sát không người lái WZ-10, tốc độ 200 hải lý một giờ. Đại tá Tấn không cần suy nghĩ lâu. Ông ra lệnh ngắn gọn, kích hoạt hệ thống phòng không tầng cao. Mở bệ phóng Mika, khóa mục tiêu theo nhóm. Ngay sau đó, 4 ống phóng bật nắp, khói phụt lên, tiếng động cơ phản lực nổ chát chúa. Tên lửa rời bệ, tạo vệt sáng trắng xoắn trên nền trời xanh bạc. Trên màn hình điều khiển, các quả đạn lao thẳng vào đội hình UAV đối phương. Một quả chạm mục tiêu, ánh sáng nổ chớp lên giữa không trung. Một UAV cảm tử vỡ tung, lửa và mảnh kim loại rơi xuống biển như mưa. Phía Philippines cũng đồng loạt khai hỏa. Pháo tầm xa Otto Melara trên tàu Jose Rizal bắn theo chế độ tự động, mỗi phát đạn như một tia chớp, xé toạc không khí, tạo thành âm vang dội lại từ xa. Các kỹ thuật viên điều chỉnh góc bắn, liên tục truyền thông số qua kênh ASEAN Link. Cả vùng trời biến thành một mạng lưới hỏa lực dày đặc, đạn pháo và khói giao nhau, ánh sáng và âm thanh hòa thành một, bản nhạc của chiến tranh hiện đại. Từ trên cao, UAV trinh sát Việt Nam ghi hình toàn cảnh. Dưới ống kính, những chấm sáng nhỏ di chuyển dọc mặt biển, xen lẫn giữa những vệt khói và sóng nổ. Một kỹ sư trong phòng điều khiển nói nhanh, độ cao 1.800m, UAV địch hạ thấp, chuẩn bị công kích. Khuyến nghị kích hoạt radar quét vòng toàn hướng. Ngay lập tức, radar xoay tốc độ tối đa, phát ra tiếng kêu gắt. Đường tín hiệu đan chồng lên nhau. Trong khoang, âm thanh cảnh báo vang dội. Phía Trung Quốc phản pháo bằng loạt tên lửa chống radar tầm trung. 2 vệt sáng đỏ xé ngang bầu trời, bay cực thấp, nhắm vào khu vực radar phía nam đội hình. Phía Việt Nam phản ứng chớp nhoáng, hệ thống gây nhiễu chủ động bật lên, phát sóng phản xạ tần số cao. Một quả tên lửa chệch hướng, nổ sớm giữa không trung, tạo cột khói khổng lồ. Quả thứ hai bị đánh lạc đường bởi mồi bẫy điện tử, chỉ kịp lao xuống nước, gây sóng cao hàng chục mét. Trên bung, ai nấy bám chặt vị trí. Mặt biển rung lên, từng đợt sóng đánh vào mạn tàu như những cú va của búa khổng lồ. Cùng lúc đó, hạm đội Việt Nam phản công. Pháo phản lực GRAD-M cỡ 120 2mm được khai hỏa. Từng dải đạn xé gió rơi xuống vùng biển nơi đối phương tập trung. Từng cột nước dựng cao, ánh sáng phản chiếu làm mặt biển rực sáng như lưới sét. Ở tầng không, UAV Hermes 900 điều chỉnh góc quay, gửi tọa độ mục tiêu cho pháo binh. Khói lan dày đến mức gần như che mất tầm nhìn. Tiếng nổ không ngừng, tiếng sóng, tiếng còi báo động, tiếng động cơ hòa vào nhau, thành nhịp hỗn loạn nhưng đều đặn. Trong khung cảnh đó, những con người nhỏ bé vẫn bám trụ trước bảng điều khiển, mắt không rời màn hình. Phía xa, một UAV của Trung Quốc trúng đạn, bốc cháy, rồi rơi thẳng xuống biển, để lại quầng sáng vàng cam giữa làn khói. Đại tá Tấn nhìn theo qua ống nhòm, giọng ông khàn đặc nhưng rõ, giữ vị trí, không rời đội hình. Phản công tiếp tục theo nhịp sóng, đừng để chúng lấy lại quyền kiểm soát bầu trời. Lúc này, mặt biển không còn phân biệt đâu là khói, đâu là mây. Mọi thứ hòa vào nhau thành một màu xám đục, nơi mỗi âm thanh, mỗi tia sáng đều mang theo hơi thở của thép.
của sự sống còn giữa biển lớn. 10 rưỡi sáng, biển Đông bừng sáng như một lò luyện kim khổng lồ, bầu trời nhuộm màu khói, mặt nước loang đầy vệt dầu cháy, phản chiếu ánh đỏ rực như ngọn lửa đang ăn dần vào chân sóng. Âm thanh của thép, gió và lửa hòa thành một thứ nhịp điệu nghẹt thở. Từ trung tâm chỉ huy, Đại tá Tấn ra lệnh ngắn gọn, mở giai đoạn cuối, kích hoạt đòn phản công Iran. Chỉ vài giây sau, hai tàu hộ vệ Việt Nam tách đội hình, chạy song song ở khoảng cách 3 hải lý. Trên bung, các ống phóng tên lửa đối hạm 3 Mai 14 Uran nâng lên, nắp bảo vệ bật mở. Hơi nóng bốc lên từ hệ thống phóng làm không khí rung nhẹ. 7 quả tên lửa rời bệ cùng lúc, để lại những vệt khói trắng kéo dài, rạch ngang bầu trời như những vết dao. Ở phía sau, tàu chiến Philippines đồng loạt khai hỏa, pháo tầm xa và phóng UAV kamikaze cảm tử. Những thiết bị bay nhỏ, gắn đầu nổ chính xác, lao đi theo hình rẻ quạt, ánh sáng phản chiếu trên lớp nước như hàng trăm con diều lửa. Một kỹ sư người Philippines nói ngắn qua sóng radio, giữ góc 45 độ, bay thấp theo sóng. Câu nói dứt khoát rồi mất hẳn giữa tiếng nổ. Mặt biển phía xa nổ tung. Một quả uran đâm thẳng vào phần mũi tàu khu trục Trung Quốc, ánh lửa bùng lên như mặt trời thứ hai, cột nước và khói bốc cao hàng chục mét. Cùng lúc đó, UAV kamikaze lao vào sườn đối phương, kích nổ dây chuyền, tạo ra những vụ nổ nhỏ nhưng dồn dập như tiếng trống thép. Cả vùng biển chấn động, những mảnh vỡ bắn tung, rơi xuống mặt nước kêu lộc bộp như mưa đá. Phía Trung Quốc đáp trả bằng hệ thống phòng thủ CWS bắn đạn, dày đặc tạo màn chắn lửa. Nhưng radar bị nhiễu nặng, tín hiệu chập chờn, không thể khóa chính xác. Những quả đạn phòng không lao lên rồi nổ chệch hướng. Các kỹ sư điện tử Việt Nam báo nhanh, tần số đối phương quá tải, chúng không còn khả năng đồng bộ phản ứng. Đại tá Tấn gật nhẹ, giọng trầm, giữ nhịp bắn, tập trung vào đội hình trung tâm. Dưới lòng biển, tàu ngầm Kilo 636 Hà Nội vẫn âm thầm di chuyển. Trung tá Hải ra lệnh, phóng 2 quả ngư lôi cuối cùng. Ngư lôi UGST rời ống phóng, trượt đi trong làn nước lạnh. Cảm biến dẫn đường bắt tiếng, động cơ địch. 2 vệt sáng xanh lặng lẽ di chuyển, rồi chỉ vài giây sau, mặt biển dội lên một tiếng nổ sâu, trầm và nặng như tiếng gầm của đại dương. Một chiến hạm Trung Quốc bị đánh trúng, phần giữa, thân tàu nghiêng hẳn, khói đen phun ra từ khoang máy. Từ không trung, UAV trinh sát ghi lại hình ảnh toàn cảnh. Sóng biển đang dậy lên như một bức tường bạc khổng lồ. Những cột khói đen trộn với mây trắng, ánh sáng của đạn phản chiếu lên từng giọt nước. Trên màn hình radar, hàng loạt chấm đỏ biến mất, dấu hiệu của việc đối phương bắt đầu tan rã đội hình. Phía Philippines điều chỉnh hướng tấn công, tập trung hỏa lực vào nhóm tàu còn lại. Pháo 76mm bắn liên tục, đạn rơi theo chuỗi, nổ dội lên thành từng vòng sóng lửa. Một sĩ quan trẻ trên tàu Rizal hét qua sóng: "Chúng đang rút, giữ áp lực, đừng cho chúng quay đầu." Tất cả diễn ra trong hỗn loạn nhưng được điều phối hoàn hảo. Dữ liệu giữa Việt Nam và Philippines vẫn liên tục đồng bộ qua hệ thống ASEAN Link. Từng thông số về gió, góc bắn, tọa độ đều hiển thị rõ trên màn hình. Cuộc chiến không chỉ còn là pháo và tên lửa, mà là một mạng lưới phối hợp hoàn hảo của trí tuệ và kỷ luật. 10 giờ 58 phút, vụ nổ cuối cùng vang lên từ phía bắc. Một quả uran đâm vào tàu chỉ huy đối phương, thân tàu nứt toác, phần bung bốc cháy dữ dội. Khói và lửa hòa vào nhau, đỏ rực cả vùng biển. Đại tá Tấn nhìn qua ống nhòm, khẽ nói: "Mũi lao biển, hoàn tất." Cả khu vực chìm trong lửa và khói dày. Tiếng nổ xa dần, chỉ còn tiếng sóng vỗ vào xác tàu cháy âm ỉ. Giữa biển lớn, ánh sáng của lửa phản chiếu lên những tấm thép cong, loang loáng như hàng nghìn mảnh gương. Đó là khoảnh khắc đỉnh điểm, nơi con người, công nghệ và ý chí hòa làm một, tạo nên sức mạnh giữ vững vùng biển thiêng liêng của mình. 11 giờ trưa, biển Đông dần trở lại tĩnh lặng, nhưng đó không phải sự yên bình. Trên mặt nước, khói đen vẫn bay là, loang dần thành những dải mờ xám, xác tàu thép trôi nghiêng, phản chiếu ánh nắng yếu ớt như những mảnh gương vỡ. Sóng biển vẫn vỗ đều, nhưng tiếng động đã đổi khác, chậm, trầm và nặng như hơi thở của đại dương sau cơn giận dữ. Trên bung tàu Trần Khánh Dư, không còn tiếng còi báo động, chỉ có âm thanh kim loại khẽ kêu dưới áp lực của sóng. Những người lính đứng lặng, họ nhìn về phía xa, nơi từng là chiến trường rực lửa chỉ vài giờ trước, giờ chỉ còn lại những cột khói mỏng và những vệt dầu loang trên mặt nước. Mùi khét của thuốc súng vẫn còn, nhưng trong gió đã có vị muối nhẹ và hơi ấm của mặt trời. Một chiến sĩ trẻ ngẩng đầu lên, ánh mắt đỏ vì khói và thiếu ngủ. Anh không nói gì, chỉ khẽ đặt tay lên thành bung tàu, cảm nhận lớp thép còn nóng. Đôi khi, chiến thắng không mang theo niềm vui. Nó chỉ để lại yên lặng, thứ yên lặng đủ nặng để nghe rõ cả nhịp tim mình trong tiếng sóng. Dưới lòng biển, tàu ngầm Kilo vẫn di chuyển chậm. Trong khoáng, ánh đèn vàng hắt lên những khuôn mặt căng thẳng vừa qua một đêm dài. Sĩ quan sonar ngẩng lên, nói nhỏ: "Không còn tín hiệu địch." Trung tá Hải khẽ gật đầu. Ông ra lệnh: "Tắt máy chính, giữ yên lặng thủy âm." Cả con tàu lặng dần. Tiếng động cơ ngừng lại, chỉ còn tiếng nước va vào thân thép như những nhịp thở dài của biển sâu. Trên mặt nước, tàu chỉ huy của Philippines cũng đang giảm tốc, cờ hai nước tung bay cùng hướng. Gió. Đại tá Tấn bước ra bung, mắt ông dõi theo đường chân trời, nơi ánh sáng nhạt đang dần tách khói.
Ông nói chậm, giọng khàn nhưng chắc, không ai mong có thêm một ngày như hôm nay, nhưng nếu nó xảy ra lần nữa, ta vẫn sẽ đứng ở đây. Những người lính quanh ông không đáp, chỉ đứng yên. Tiếng sóng nhẹ va vào mạn tàu, nghe như tiếng nhịp đều của một bài hát buồn. Xa xa, vài mảnh vỡ vẫn đang cháy âm ỉ, ánh lửa nhỏ phản chiếu lên bầu trời nhạt màu. Cảnh tượng ấy không còn ồn ào, nhưng lại khiến lòng người nặng hơn bất kỳ tiếng nổ nào. Tại trung tâm chỉ huy, màn hình radar giờ chỉ còn những chấm xanh nhỏ, tín hiệu của các tàu đồng minh đang quay về phía tây nam. Các kỹ sư tắt dần từng hệ thống, lưu lại toàn bộ dữ liệu của trận chiến. Một người lính trẻ thì thầm, chúng ta đã giữ được biển của mình. Đại tá Tấn nghe thấy nhưng không trả lời. Ông chỉ nhìn lên màn hình, nơi vùng biển rộng đang dần hiện ra trống rỗng. Bên ngoài, mặt trời lên cao hơn, ánh sáng phản chiếu lên mặt nước loang dầu, tạo nên những mảng vàng đỏ như tranh. Biển không còn gầm, chỉ còn hơi thở dài và những vệt sóng mệt mỏi. Tất cả dường như muốn nhắc rằng chiến tranh, dù thắng hay thua, đều để lại những vết sẹo không thấy bằng mắt. Trong gió, lá cờ đỏ vẫn tung bay, xen cùng quốc kỳ Philippines. Hai màu cờ hòa trong nắng rực lên giữa khung cảnh tàn khói. Không ai nói về chiến thắng, chỉ có sự thấu hiểu giữa những người đã đi qua ranh giới của sợ hãi và lòng kiên định. Biển đã yên, nhưng âm vang của trận chiến vẫn còn đâu đó trong từng con sóng. Những gì diễn ra không chỉ là câu chuyện về hỏa lực hay chiến thuật, mà còn là bản lĩnh, là ý chí bảo vệ chủ quyền giữa muôn trùng sóng dữ. Khi khói tan, chỉ còn lại con người, những người lính bình thường nhưng mang trong mình trái tim của biển cả. Nếu bạn đã đi cùng tôi đến khoảnh khắc này, có lẽ bạn cũng cảm nhận được rằng hòa bình không bao giờ là điều hiển nhiên. Nó được gìn giữ bởi sự tỉnh táo, sự đoàn kết và lòng dũng cảm của những con người đang ngày đêm canh giữ ngoài khơi. Cảm ơn bạn đã xem đến cuối video. Hãy để lại một bình luận về cảm nghĩ của bạn, bấm like và đăng ký kênh để cùng tôi tiếp tục hành trình khám phá những câu chuyện quân sự chân thật, sâu sắc và đầy tự hào.